Hàng bún cá được nhà báo Mỹ hơn 10 năm sống ở Việt Nam gợi ý, bún cá sâm Casey có tuổi đời hơn 20 năm, đặc biệt ở món chả cá xương giòn rụm và cá cuốn thịt không nơi đâu có. Joshua Yucas là nhà báo người Mỹ có hơn 10 năm kinh nghiệm sống và viết về ẩm thực ở Việt Nam cho nhiều báo và tạp chí nổi tiếng như Insider, Lonely Planet. Joshua nhiều lần ca ngợi món bún cá sâm Casey nằm ở giữa con ngõ Trung Yên, cách bờ hồ khoảng 10 phút đi bộ. Tôi đã là một thực khách trung thành ở đó hơn 10 năm, Joshua viết trên Business Insider. Nhà báo người Mỹ miêu tả quán bún cá sâm Casey là bếp ăn đường phố. Chuyên về những bát bún cá thơm lừng, bún ăn cùng nước dùng đậm đà, cá chiên giòn, thì là, hành và các loại rau khác. Joshua cho biết ngoài bún cá, cá cuốn cũng là món ăn đặc biệt, khiến nhiều người tò mò về quán ăn này. Cùng hương vị thơm ngon, điều khiến nhà báo Joshua ấn tượng về quán ăn này còn nằm ở vị trí mang đậm văn hóa, tín ngưỡng của người Việt. Tôi yêu bún cá sâm Casey không chỉ vì đồ ăn mà còn vì sự huyền bí bao trùm con ngõ. Căn bếp ven đường nằm cạnh một ngôi miếu được trang trí bằng trái cây, hoa và hương. Trong mỗi lần đến thăm, tôi đều hỏi về tuổi của Casey cổ và ngôi đền đã ở đó được bao lâu. Nhưng gần như không ai biết chính xác, Joshua viết về miếu bà Đông Cung. Nhà báo người Mỹ còn nói rằng gia đình chủ quán tin rằng công việc buôn bán của họ thuận lợi phần lớn là nhờ được chúa bà Đông Cung phù trợ, chở che. Bún cá sâm Casey đã mở được hơn 20 năm, chủ yếu phục vụ khách ăn trưa cho đến chiều tối. Thực đơn chính ở quán là bún cá nước và bún cá trộn đều được ăn kèm cá rán và chả cá xương giòn rụm không đâu có. Rau ăn cùng được thay đổi theo mùa, thường là giá đỗ, rau cần hoặc rau cải, dọc mùng. Nước dùng ở đây thường được thả thêm dứa, tạo mùi thơm dễ chịu, át đi mùi tanh của cá. Bên cạnh đó, món cá cuốn thịt băm một nhĩ cũng là món đặc biệt nơi đây có giá 13.000 chiếc, ăn kèm nước chấm chua cay. Một bát bún cá tại đây có giá trung bình 50.000 đồng. Các bạn hãy đăng ký kênh để cập nhật thông tin miễn phí mới nhất.